Nhức tai quá. Nhức tai quá. Nhức tai rồi. Rồi con bé nó mất ngủ. Hết rồi. Thì thôi, phải mua thôi. Mua tiếp đi. Ấy đi, hôm qua lại không ăn con gà đấy. Ôi à, bé con lên lại rơi mẹ xuống dưới rồi. Thôi nó được xuống rồi. Tích tụt rồi. Nhau đốt lên mình đốt được chân. Nó có thích xuống rồi.